thánh tâm Chúa vui siêu vời, đời đời con hát kính tôn Ngài. Tình Ngài yêu con mãi không nhạt phai. Ngài hy sinh chết trên cây khổ hình, cứu chuộc trần gian đắm trong tội tình. Ôi máu vàng nước trào tuôn từ thánh tâm Ngài, là nguồn mạnh tình tràn chứa. Con luôn thành tâm cậy tin vào mến yêu Ngài. Ngài dịu hiền khoan nhân, luôn dù tìm ban đầy hồng ân. Nguồn suối tràn chứa cứu độ chảy tuôn từ nơi thánh tâm Ngài, đường đời tương lai luôn khiến con mệt nhoài. Về đây bên Chúa, Chúa yêu thương mến vững lòng cây trong phố xưa nơi Ngài. Ôi máu và nước trào tuôn từ thánh tâm Ngài, là nguồn mạnh tình yêu tràn chứa. Cậy tin và mến yêu Ngài, Ngài dịu hiền khoan nhân, luôn dù tìm ban đầy hồng ân. Trước nhan Chúa con khúc đầu niềm suy ơn Chúa quá cao sâu. Nhiều lần vô tâm con chót xa tình Ngài, Ngài không chấp nhận vẫn giang tay đón nhận. Giữa sạch hồn con thứ tha đôi lời. Ôi máu và nước trào tuôn từ thánh tâm Ngài, là nguồn mạnh tình yêu tràn chứa.
giọt Chúa ôi quá bao la. Lòng thương xót Chúa thật quá hãi hà, ngàn năm tình bên mãi đậm đà. Dù cho thời gian có trôi qua, nhưng tình Ngài hằng luôn xanh bước bên đời ta. Vẫn còn yêu đuối nhỏ bé mong manh, làm sao xứng đáng được hưởng phúc lành. Lời danh trần thế những đam mê, vùi con lạc xa lối đường về. Quy lạy Ngài hằng tha thứ và xót thương, lòng thương xót Chúa, con luôn tin thác trong tay Ngài suốt cuộc đời. Ngàn năm chẳng vơi, mãi luôn ca ngợi lòng thương xót. Đại dương xót thương là nơi náu nương, vòng tay mến thương đưa bước ngon về nguồn xứ sông. Về đây bên Chúa được Chúa yêu thương, dù bao phen đã vấp ngã trên đường, tựa nương lòng Chúa suối ra sao, tình yêu thập giá đã dâng trao, ôi màu đào và nước tư thánh tâm trao tuôn. Nguyện dâng lên Chúa đây tâm thân con, nỗi trôi cuộc sống con đã hao mòn. Nguyện xin Ngài thương đói trong xem, u ấm chở che lúc đêm đen, dẫn con về lòng thương xót nguồn thánh ơn. Lòng thương xót Chúa, con luôn tin thác trong tay Ngài suốt cuộc đời. Ngàn năm chẳng vơi, mãi luôn ca ngợi lòng thương xót. Trần đại dương xót thương là nơi náu nương, vòng tay mến thương đưa bước con về nguồn xứ sông. Lòng thương xót Chúa, con luôn tin thác trong tay Ngài suốt cuộc đời. Ngàn năm chẳng vơi, mãi luôn ca ngợi lòng thương xót. Bao nhiêu hằng ân, nguồn ân cứu rỗi đến gian trần. Đại dương xót thương là nơi náu nương, vòng tay mến thương đưa bước con về nguồn xứ sông. Xin anh chị em ra gần hợp ý với chúng con trong tuần đại lễ kinh lòng thương xót Chúa. Và hôm nay xin cùng với chúng con tôn sùng lòng thương xót Chúa tại giáo khu Thánh An Tôn. Trong giờ này chúng ta hợp ý cầu nguyện theo như ý người xin. Xin cho người anh chị em của chúng ta trong việc giấy tờ được thuận lợi. Xin Chúa chúc phúc lành theo như ý người xin. Xin ơn bình an. Chúng ta cũng cầu nguyện cho tất cả mọi thành phần dân Chúa trong gia đình sứ đạo chúng ta. Cách đặc biệt là anh chị em trong giáo khu Thánh An Tôn còn sống cũng như đã qua đời.
tâm tình hiệp thông, chúng ta cũng cầu nguyện cho linh hồn Jacobe là anh ruột của ông trùm Cố Lâm, trùm trưởng giáo khu Thánh An Tôn, sẽ được an táng sáng mai tại giáo xứ Thanh Tâm. Xin lòng nhân từ của Chúa tha thứ mọi lỗi lầm và ân thưởng nước trời cho tất cả các tín hữu đã ly trần, cách đặc biệt là linh hồn Phêrô, linh hồn Jacobe. Giờ đây xin mời anh chị em cùng đứng, chúng ta bắt đầu vào giờ cầu nguyện với kinh Chúa Thánh Thần, ba kinh tin cậy, kinh bên, kinh ăn năn tội. Và con sẽ đặt mình Thánh Chúa để chúng ta cùng nhau tôn sùng lòng xót thương của Chúa qua giờ chầu này. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần, Amen. Cầu xin Chúa Thánh Thần, người thương thăm viếng hồn con, ban xuống cho con hồng ân chan chứa, trao rồi cho đáng ngồi thánh đường. Nguyện xin Chúa ngồi ba đoái nghe lời con thiết tha, tình thương bền áp ô con ngày đêm, nhuận thâm xác hồn tràn lan ơn thiêng. Lạy Chúa, con tin thật có một Đức Chúa Trời là Đấng thương phạt vô cùng. Con lại tin thật Đức Chúa Trời có ba ngôi, mà ngôi thứ hai đã xuống thế làm người, chịu nan chịu chết mà chuộc tội cho thiên hạ. Bấy nhiêu điều ấy cùng các điều hội thánh dạy thì con tin vững vàng, vì Chúa là Đấng thông minh và chân thật vô cùng, đã phán hứa cho hội thánh. Amen. Lạy Chúa, con trông cậy vững vàng vì công nghiệp Đức Chúa Giêsu, thì Chúa sẽ ban ơn cho con giữ đạo nên ở đời này, cho ngày sau được lên thiên đàng xem thấy mặt Đức Chúa Trời, hưởng phúc đời đời. Vì Chúa là Đấng phép tắc và lòng lành vô cùng, đã phán hứa sự ấy chẳng có lẽ nào sai được. Amen. Lạy Chúa, con kính mến Chúa hết lòng hết sức trên hết mọi sự, vì Chúa là Đấng chọn tốt chọn lành vô cùng. Lại vì Chúa thì con thương yêu người ta như mình con vậy. Amen. Lạy Chúa, Chúa là Đấng chọn tốt chọn lành vô cùng. Chúa đã dựng nên con và cho con Chúa ra đời, chịu nan chịu chết vì con, mà con đã cả lòng phán nghịch lỗi nghĩa cùng Chúa, thì con lo buồn đau đớn cùng chê ghét mọi tội con trên hết mọi sự. Con dốc lòng chừa cái và nhờ ơn Chúa, thì con sẽ lánh xa dịp tội, cùng làm việc đền tội cho xứng. Amen. Qua thánh thể cao siêu con ngợi ca tình yêu của Chúa, một tình yêu bao la vời vợi.
ơi, tình yêu có từ bao đời, một tình yêu chẳng lúc nào vơi, một tình yêu cao sâu nhiệm màu, tình yêu có từ bao đời, một tình yêu trên mọi tình yêu. Con đã thấy quyền năng của Chúa, biến lễ vật hóa lương thần làm sức sống an dân. Dẫu con đây là tội nhân, Chúa yêu thương luôn độ trì, tình ngài muôn đời khôn vi, đời con đâu xứng lãnh nhận. Qua thánh thể cao siêu, con ngợi ca tình yêu của Chúa, một tình yêu bao la vời vợi, tình yêu có từ bao đời, một tình yêu chẳng lúc nào vơi, một tình yêu cao sâu nhiệm màu, tình yêu có từ bao đời, một tình yêu trên mọi tình yêu. Kính lạy Chúa Giêsu Thánh Thể, thật hạnh phúc biết bao giây phút này tại nơi đây, khu vực thuộc giáo khu Thánh An Tôn, chúng con lại có thể quỳ trước tôn nhan Chúa để sấp mình thở lạy ca tụng tình yêu của Chúa. Chúng con xin sấp mình suy tôn lòng xót thương của Chúa đã dành cho nhân loại chúng con. Chúng con khấn van lòng xót thương của Chúa, tha thứ, chữa lành, nâng đỡ, ủi an, đại gia nhân, gia đình nhân loại chúng con. Mau mau diệt trừ chiến tranh, hận thù khắp nơi trên thế giới, cách đặc biệt tại Ukraine, để cho mọi người chúng con thực sự được sống trong bình an của Chúa. Xin Chúa cho anh chị em xa gần của chúng con được hồn an xác mạnh, được sức khỏe dồi dào, tinh thần minh mẫn, có công ăn việc làm ổn định. Xin Chúa nâng đỡ, chữa lành các bệnh nhân, những người ốm đau bệnh tật, những anh chị em mang trong mình canh bệnh hiểm nghèo, và còn nhiều nhu cầu khác nữa. Chúng con cầu nguyện theo như ý anh chị em xa gần xin. Xin Chúa cho người anh chị em của chúng con tiến hành giấy tờ được thuận lợi theo như ý họ xin. Chúng con cầu nguyện cho tất cả các tín hữu đã ly trần, cách đặc biệt là linh hồn Gia-cô-bê và mọi anh chị em thuộc giáo khu Thánh An Tôn đã an nghỉ trong Chúa. Chúng con xin Chúa liên kết mọi thành phần dân Chúa trong đại gia đình sứ đạo chúng con nên một trong tình yêu của Chúa, để tất cả chúng con nhìn lên Chúa và xoay quanh Chúa, để cùng nhau trở nên chứng nhân loan báo tình thương của Chúa. Lạy Chúa Giêsu Thánh Thể, dù lúc khó khăn hay thuận lợi, lúc gặp đau khổ hay thành công hạnh phúc, xin cho mỗi người chúng con một lòng xác tín tin tưởng rằng Chúa mãi yêu chúng con, Chúa có chương trình của Chúa cho từng người chúng con, phần mỗi người chúng con. Xin cho mỗi người chúng con vững tin tưởng vào lòng xót thương từ ái ấy, để đi trong hân hoan, trong tin tưởng, trong xác tín. Chúa chính là đấng giàu lòng xót thương, quan phòng mọi sự. Xin hãy nhấn chìm tất cả chúng con vào trong biển cả đại dương bao la của lòng xót thương từ ái, để chúng con được sống an vui ngay tại thế này và mai sau hưởng lòng xót thương vĩnh hằng trong nhà Cha muôn đời. Amen. Kính mời cộng đoàn đứng. Xin cho con biết lắng nghe lời Ngài gọi con trong đêm tối. Xin cho con biết lắng nghe
lời Ngài dạy con lúc lẻ loi. Xin cho con cất tiếng lên trả lời vừa khi con nghe Chúa. Xin cho con biết thân thưa lạy Ngài, Ngài muốn con làm chi? Lời Ngài là sức sống của con, lời Ngài là ánh sáng đời con, lời Ngài là chứa chan hy vọng, là đường để con hằng dõi bước. Lời Ngài đường chân ớt niềm vui, trọn vẹn ngàn tiếng hát đầy vơi. Lời Ngài đổi mới cho cuộc đời, lời Ngài hạnh phúc cho đời ai. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Mát-thêu. Khi ấy các bà vội vã ra khỏi mồ, vừa sợ hãi vừa hớn hở vui mừng, chạy đi báo tin cho các môn đệ của Chúa Giêsu. Và này, Chúa Giêsu đón gặp các bà, người nói: chào các bà. Các bà liền lại gần ôm chân người và phục lại. Bấy giờ Chúa Giêsu bảo: các bà đừng sợ, hãy đi báo tin cho anh em của ta rằng họ phải trở về Galilea, rồi ở đó họ sẽ gặp ta. Đang khi các bà lên đường thì mấy người lính canh vào thành báo tin cho các thượng tế biết tất cả những gì đã xảy ra. Các thượng tế liền họp với các kỳ lão và sau khi bàn định cho lính một số tiền lớn và bảo rằng: các anh hãy nói rằng ban đêm khi chúng tôi đang ngủ thì môn đệ ông đến lấy trộm xác ông. Nếu việc này đến tai tổng trấn, chúng tôi sẽ thương lượng với ông, không để các anh bị phiền hà đâu. Bọn lính canh nhận tiền và đã làm đúng như họ đã dặn chúng. Bởi thế, lời đó được loan truyền nơi người Do Thái cho đến ngày nay. Mời ngồi. Chúa Giêsu phục sinh không hiện ra để thuyết phục và minh chứng. Người chỉ tỏ mình với những người sẽ làm chứng cho người. Các phụ nữ, các tông đồ, chúng ta đã họp mừng Chúa Giêsu phục sinh trong Tam Nhật vượt qua. Chúa đã tỏ mình cho chúng ta trong hội thánh. Khi cử hành mầu nhiệm phục sinh, chúng ta được mời gọi làm chứng về người trong gia đình, bằng niềm vui trong cuộc sống theo Chúa, bằng thái độ không sợ hãi hoang mang, bằng sự dấn thân phục vụ mọi người. Lạy Chúa Giêsu phục sinh, xin cho chúng con không còn sợ hãi, nhưng mau mắn làm chứng về niềm vui có Chúa ngay trong gia đình của chúng con mỗi ngày. Amen. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha tại sáng, nước Cha chỉ đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ con ở chúng con. Xin Cha để chúng con xa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Xin mừng Maria đầy ơn huông nơi Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ ơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Tôi tin kính Đức Chúa Trời là Cha phép tắc vô cùng dựng nên trời đất. Tôi tin kính Đức Chúa Giêsu Kitô là Con một Đức Chúa Cha, cùng là Chúa chúng tôi bởi phép Đức Chúa Thánh Thần mà người xuống thai, sinh bởi bà Maria đồng trinh, chịu nan đời quan phong Sio Philato, chịu đóng đanh trên cây thánh giá, chết và tang xác xuống ngục tổ tông. Ngày thứ ba bởi trong kẻ chết mà sống lại, lên trời ngự bên hữu Đức Chúa Cha phép tắc vô cùng. Ngày sau bởi trời lại xuống phán xét kẻ sống và kẻ chết. Tôi tin kính Đức Chúa Thánh Thần, tôi tin có hội thánh hằng có ở khắp thế này, các thánh đồng công
Tôi tin phép tha tội, tôi tin xác loài người ngày sau sống lại, tôi tin hằng sống vậy. Amen. Kính mời cộng đoàn đứng. Người ca lòng thương xót, Chúa đã ban tặng con. Hỡi trái tim tư nhân, con tin thác nơi Ngài. Chiều đôi núi con về, năm nào Ngài chết treo thân, thập tự Ngài đã hiến dâng máu đào để cứu chúa con. Và dòng suối yêu thương tràn hòa từ trái tim cha, tuôn trào tẩy xóa đi bao lỗi tội tái sinh đời con. Người ca lòng thương xót, Chúa đã ban tặng con. Hỡi trái tim tư nhân, con tin thác nơi Ngài. Lạy Cha hằng hữu, con xin dâng lên Cha mình và mau linh hồn và thần tích của con rất yêu dấu Cha. Là Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con, để đền vì tội lỗi chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Xin dâng lên lòng thương xót Chúa những vết thương tâm hồn chúng con. Xin Chúa thương tha thứ chữa lành, nhận chìm con vào lòng Chúa xót thương. Bao nghi ngờ xúc phạm tình yêu, và nhiều lần trôi bỏ đức tin. Xin Chúa thương tha thứ chữa lành, nhận chìm con vào lòng Chúa xót thương. Xin dâng lên lòng thương xót Chúa những vết thương tâm hồn chúng con. Xin Chúa thương tha thứ chữa lành, nhận chìm con vào lòng Chúa xót thương. Lạy Cha hằng hữu, con xin dâng lên Cha mình và
linh hồn và thần tính của con rất yêu dấu Cha là Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con, để đền vì tội lỗi chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Xin dâng lên lòng thương xót Chúa những vết thương tâm hồn chúng con. Xin Chúa thương tha thứ chữa lành, nhận chìm con vào lòng Chúa xót thương. Bao nhiêu lần tư tưởng bất chính, nhục mạ và giữ lòng ghét ghen. Xin Chúa thương tha thứ chữa lành, nhận chìm con vào lòng Chúa xót thương. Xin dâng lên lòng thương xót Chúa những vết thương tâm hồn chúng con. Xin Chúa thương tha thứ chữa lành, nhận chìm con vào lòng Chúa xót thương. Lạy Cha hằng hữu, con xin dâng lên Cha mình và máu, linh hồn và thần tích của con rất yêu dấu Cha là Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con, để đền vì tội lỗi chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì cuộc khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì
của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô. Xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu. Xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu. Xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu. Xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Xin dâng lên lòng thương xót Chúa những vết thương tâm hồn chúng con. Xin Chúa thương tha thứ chữa lành, nhận chìm con vào lòng Chúa xót thương. Bao năm nay tức bực hờn căm, thù hận và ám ảnh lắng lo. Xin Chúa thương tha thứ chữa lành, nhận chìm con vào lòng Chúa xót thương. Xin dâng lên lòng thương xót Chúa những vết thương tâm hồn chúng con. Xin Chúa thương tha thứ chữa lành, nhận chìm con vào lòng Chúa xót thương. Lạy Cha hằng hữu, con xin dâng lên Cha mình và mau linh hồn và thần tính của con rất yêu dấu Cha là Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con, để đền vì tội lỗi chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu. Xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu. Xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu. Xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Xin dâng lên lòng thương xót Chúa những vết thương tâm hồn chúng con. Xin Chúa thương tha thứ chữa lành, nhận chìm con vào lòng Chúa xót thương. Bao bất hòa với người anh em, chẳng nhìn nhận tôn trọng cảm thông. Xin Chúa thương tha thứ chữa lành, nhận chìm con vào lòng Chúa xót thương.
xin dâng lên lòng thương xót Chúa những vết thương tâm hồn chúng con. Xin Chúa thương tha thứ chữa lành, nhận chìm con vào lòng Chúa xót thương. Lạy Cha hằng hữu, con xin dâng lên Cha mình và máu, linh hồn và thần tính của con rất yêu dấu Cha là Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con, để đền vì tội lỗi chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Vì của khổ nạn đau thương của Chúa Giêsu Kitô, xin Cha thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Lạy Đấng Chí Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, xin thương xót chúng con và toàn thế giới. Xin dâng lên lòng thương xót Chúa những vết thương tâm hồn chúng con. Xin Chúa thương tha thứ chữa lành, nhận chìm con vào lòng Chúa xót thương. Bao nỗi khổ đêm ngày sâu xé, tận bệnh và u buồn khóc than. Xin Chúa thương tha thứ chữa lành, nhận chìm con vào lòng Chúa xót thương. Xin dâng lên lòng thương xót Chúa những vết thương tâm hồn chúng con. Xin Chúa thương tha thứ chữa lành, nhận chìm con vào lòng Chúa xót thương. Lạy Cha, con xin lạy Cha đấng đầy lòng trắc ân, đấng duy nhất tốt lành, con chạy đến van xin lòng thương xót của Cha. Mặc dầu tội lỗi con to lớn và sơ xúc phạm thì quá nhiều, con vẫn tin thác vào lòng thương xót của Cha. Bởi vì Cha là đấng xót thương từ xưa tới nay, chưa từng nghe có người nào tin thác vào Cha mà bị thất vọng. Lạy Cha từ bi, chỉ mình Cha mới phán xét con. Cha không bao giờ từ chối khi con thống hối ăn năn. Chạy tới lòng thương xót của Cha, nơi mà chưa một linh hồn nào bị từ chối. Mặc dù họ là một linh hồn vô cùng tội lỗi, lời Chúa Giêsu, con Cha đã bảo đảm với con rằng, thà rằng trời đất này biến ra không,
nhưng lòng thương xót của ta luôn ấp ủ mọi linh hồn tin thác. Lạy Chúa Giêsu là bạn tri kỷ của những trái tim lẻ loi cô độc. Chúa là thiên đàng, là đấng cứu rỗi, là sự an bình trong những giây phút buồn phiền. Giữa biển hoang mang nghi ngại, Chúa là ánh sáng chiếu soi bước đường con đi. Chúa là tất cả của một linh hồn cô độc. Chúa biết sự yêu mềm của chúng con, và giống như một danh y tốt, Chúa an ủi và chữa lành những đau đớn của chúng con. Amen. Lạy Chúa Giêsu, từ nay chúng con xin hoàn toàn tận hiến cho Chúa. Trong bàn tay từ ai Chúa, chúng con dâng hiến trọn vẹn quá khứ, hiện tại và tương lai của chúng con. Lạy Chúa Giêsu, từ nay xin Chúa hãy săn sóc, bảo vệ, chở che gia đình của chúng con. Xin giúp chúng con trở thành những người con ngoan hiền của Chúa và của Mẹ Maria rất thánh. Mẹ Chúa, qua diện mạo của Chúa đây, xin lòng thương xót của Chúa chiến thắng mọi thế lực ác thần trên thế gian. Xin cho những ai khi sùng kinh lòng Chúa thương xót sẽ không bị hủy diệt. Xin lòng thương xót của Chúa trở thành niềm vui của họ ngay đời này, là niềm hy vọng trong lúc sinh thì, và là vinh quang của họ trong cuộc sống vĩnh hằng. Chúa là đấng hằng sống và hiền chi muôn đời. Amen. Xin cộng đoàn mở sách trang 36. Đọc ngày thứ hai. Ngày thứ hai, cầu cho anh chị em công giáo. Lạy Chúa Giêsu đấng đầy lòng thương xót, từ kho tàng xót thương, Chúa đã đổ chan hòa các ân huệ trên từng người và mọi người. Xin hãy đón nhận chúng con vào trái tim từ bi lân tuất của Chúa, và đừng bao giờ để chúng con lìa khỏi đó. Chúng con cầu xin Chúa ơn này vì tình yêu kỳ diệu của trái tim Chúa đối với Cha trên trời. Lạy Cha hằng hữu, xin ghé mắt từ bi đoái thương đến các linh hồn chung nghĩa. Họ là gia nghiệp của con tri thánh Cha, nhân vì cuộc khổ nạn đau thương của người. Xin Cha chúc lành che chở họ mãi mãi, như vậy họ sẽ không bị sa sút trong tình yêu, hoặc đánh mất kho tàng đức tin thánh thiện. Nhưng cùng với các thiên thần và các thánh, họ sẽ tôn vinh lòng thương xót vô biên đến muôn đời. Amen. Này con là đá, trên viên đá này ta xây giáo hội muôn đời kiên trung. Này con là đá, Satan sức hùng mưu ma vây vùng không làm chiến rung. Ta hãy cầu xin cho Đức Giáo Hoàng Phanxicô, Chúa gìn giữ người tăng gấp sinh lực và ban cho người đời nay hạnh phúc. Đừng trao người cho ác tâm quân thù, đừng trao người cho ác tâm quân thù. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, Chúa đã dùng sự khôn ngoan Chúa mà bảo vệ vũ trụ. Xin thương nghe lời chúng con cầu nguyện và rộng lòng nhân từ gìn giữ Đức Giáo Hoàng Phanxicô Chúa đã chọn, để nhờ sự dẫn dắt và nhờ công phúc đức tin của người dân Chúa mỗi ngày được thêm đông số.
Lạy Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, Chúa đã trao vó tất cả các dân tộc cho con yêu quý của Chúa. Xin Chúa kết hợp các dân tộc vào hội thánh Chúa, để những ai đi tìm ánh sáng chân lý được xứng đáng đạt tới Chúa là Thiên Chúa chân thật và duy nhất. Nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Đây nhiệm tích vô cùng cao quý, nào chúng ta phục bái tôn thờ và dấu tích ngàn xưa lưu ký, phải kính nhường nghi lễ mới đây. Ta hãy lấy đức tin bù lại, nếu giác quan không cảm thấy gì, dâng về Chúa Cha và Con Chúa lời tán dương mừng chúc vang hòa, cùng vinh phước quyền uy danh giá, tựa khói trầm bay tỏa ngát hương, để tiến Chúa Thánh Linh nhân hậu khúc tán dương cảm tạ suốt đời. Amen. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa Giêsu, Chúa đã trôi lại cho chúng con bị tinh mình và mau thánh Chúa, để chúng con đời đời thương nhớ Chúa đã chịu khổ hình và sống lại vinh quang. Xin cho chúng con biết một niềm sùng kính mến yêu bí tích kỳ diệu này, để luôn được nghiệm thấy ơn Chúa cứu chuộc chúng con. Chúa hằng sống và hiển trị muôn đời. Amen. Kính mời cộng đoàn đứng. Đến với lòng Chúa xót thương, con tìm được chốn tựa nương. Đến với lòng Chúa xót thương, con hết lo âu bận vương. Tin tưởng vào lòng Chúa xót thương, có ngài hiểm nguy con coi thường. Phó thác vào lòng Chúa xót thương, có cả một mùa xuân thiên đường. Đến với lòng thương xót Chúa, bốn mùa Chúa đổ hồng ân cho con dự phần tiệc thánh, dìu con về nguồn hạnh phúc. Đến với lòng thương xót Chúa, ân tình chan chứa đầy vơi, xin dâng ngàn lời ngợi ca. Lòng thương xót Chúa bao la, đến với lòng Chúa xót thương, đón nhận nguồn suối tình thương. Đến với lòng Chúa xót thương, không chút tơ vương tội lỗi. Tin tưởng vào lòng Chúa xót thương, mau ngài đưa hết muôn tội đời. Phó thác vào lòng Chúa xót thương, con được ngài dìu bước lên trời. Đến với lòng thương xót Chúa, bốn mùa Chúa đổ hồng ân cho con dự phần tiệc thánh, dìu con về nguồn hạnh phúc. Đến với lòng thương xót Chúa, ân tình chan chứa đầy vơi, xin dâng ngàn lời ngợi.
lòng thương xót Chúa bao la. Còn xin cảm ơn anh chị em đã dành những giây phút trong thời giờ rất là quý báu để đến đây. Chúng ta ca ngợi lòng xót thương từ ái của Chúa. Các sinh hoạt đạo đức tại nhà thờ sẽ không có, thay vì đó chúng ta đến với các giáo khu vu sở tại để cùng nhau chúng ta thờ lạy thánh thể tình yêu Chúa, thờ lạy lòng xót thương của Chúa. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần, amen. Lạy Chúa Giêsu, xin Chúa chúc lành cho chúng con.